Chào các em, chúng ta chuyển sang phần communication. Phần này có các từ mới sau. Deal, đi với giới từ with, động từ đối phó với. Certain, tính từ chắc chắn. Zerat, danh từ kết quả. Climate, danh từ khí hậu. Change, danh từ sự thay đổi. Global, tính từ toàn cầu. To be prepared, sẵn sàng. To be in charge, chịu trách nhiệm. Warming, danh từ sự ấm lên. Your views on natural disasters, các quan điểm của bạn về các thảm họa thiên nhiên. 1. Listen to a radio program on 14 News, then fill the gaps with the words you hear. Nghe một chương trình phát thanh trên 14 News, sau đó điền vào các khoảng trống với các từ bạn nghe được. Welcome to Nature and You. Today we have asked our listeners around the world to call us to express their views on the two questions. Are there more natural disasters now than there were in the past? Are we prepared to deal with natural disasters? Chào mừng đến với mục Thiên nhiên và bạn. Hôm nay chúng tôi đã yêu cầu các thính giả của chúng tôi trên khắp thế giới gọi cho chúng tôi để bày tỏ các quan điểm của họ về hai câu hỏi này. Có nhiều thảm họa thiên nhiên ngày nay hơn trong quá khứ không? Chúng ta có chuẩn bị để đối phó với các thảm họa thiên nhiên không? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe và điền vào các chỗ trống. Activity 1. Listen to a radio program on 14 News. Then, fill in the gaps with the words you hear. Welcome to Nature and You. Today, we have asked our listeners around the world to call us to express their views on these two questions. Are there more natural disasters now than there were in the past? And are we prepared to deal with natural disasters? Hi, I'm Sarah from Sydney, Australia. I think there are more natural disasters now than there used to be. Whenever I watch the news on TV, I see places that are flooded or affected by drought. I'm certain this is the result of climate change and global warming. Chúng ta nghe lại lần 2 nhé. Hi, I'm Sarah from Sydney, Australia. I think there are more natural disasters now than there used to be. Whenever I watch the news on TV, I see places that are flooded or affected by drought. I think there are more natural disasters now than there used to be. Whenever I watch the news on TV, I see places that are flooded or affected by drought. Tôi nghĩ rằng có nhiều thảm họa thiên nhiên ngày nay hơn là trước đây. Bất cứ khi nào tôi xem tin tức trên TV, tôi đều nhìn thấy các nơi bị ngập lụt hoặc bị ảnh hưởng bởi hạn hán. Ở chỗ này chúng ta nghe được từ là flooded. Bị ngập lụt. Drought. I'm certain this is the result of climate change and global warming. I'm certain this is the result of climate change and global warming. Tôi chắc chắn rằng điều này là kết quả của sự thay đổi khí hậu và sự ấm lên toàn cầu. Từ cuối cùng là warming. Sự ấm lên. Tiếp theo chúng ta nghe ý kiến của bạn Peter.
Hello, I'm Peter from London, England. I don't think there are more natural disasters now than in the past, but more are being reported on the news in shorter time periods. We've seen them so often on the news that we've become used to them. Từ ở chỗ trống đây chúng ta nghe được là yield. I don't think that there are more natural disasters now than in the past, but more are being reported on the news in shorter time periods. We've seen them so often on the news that we've become used to them. Tôi không nghĩ rằng có nhiều thảm họa thiên nhiên ngày nay hơn trong quá khứ, nhưng nhiều hơn được báo cáo trên bản tin trong những khoảng thời gian ngắn hơn. Chúng ta thấy chúng quá thường xuyên trên bản tin, đến nỗi mà chúng ta trở nên quen thuộc với chúng. Tiếp theo chúng ta sẽ nghe ý kiến của bạn Nobita. Hi everyone, I'm Nobita from Tokyo, Japan. I think recent earthquakes and tsunamis just show how unprepared we are to deal with them. Despite all the technology and knowledge available to us nowadays, many people become victims of natural disasters. I think recent earthquakes and tsunamis just show how unprepared we are to deal with them. Despite all the technology and knowledge available to us nowadays, many people become victims of natural disasters. Tôi nghĩ rằng những trận động đất và sóng thần gần đây chỉ cho thấy cách mà chúng ta không sẵn sàng đối phó với chúng. Mặc dù tất cả những công nghệ và kiến thức sẵn có với chúng ta ngày nay, nhiều người vẫn trở thành những nạn nhân của những thảm họa thiên nhiên. Cuối cùng là ý kiến của bạn Linh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe. Good evening, everyone. I'm Lynn from Hanoi, Vietnam. I don't think we can prepare for natural disasters, as nobody knows when or where they are going to strike. It's nature's way of reminding us who is in charge and that we should show more respect to the natural environment. It's nature's way of reminding us. Đó là cách của thiên nhiên nhắc nhở chúng ta. Reminding. Nhắc nhở. I don't think we can prepare for natural disasters as nobody knows when or where they are going to strike. It's nature's way of reminding us who is in charge and that we should show more respect to natural environment. Tôi không nghĩ rằng chúng ta có thể chuẩn bị cho các thảm họa thiên nhiên vì không ai biết rằng ở đâu và khi nào chúng sẽ đánh vào. Đó là cách thiên nhiên nhắc nhở chúng ta là những người phải chịu trách nhiệm và rằng chúng ta nên thể hiện sự tôn trọng nhiều hơn đối với môi trường tự nhiên. 2. Read the listener's views on natural disasters again and decide who you agree with and who you disagree with. Đọc lại các quan điểm của các thính giả về các thảm họa thiên nhiên và quyết định xem bạn đồng ý với ai và không đồng ý với ai. Theo ý kiến cá nhân của cô thì cô sẽ đồng ý với quan điểm của bạn Sarah và bạn Nobita. Quan điểm của bạn Sarah là ngày nay có nhiều thảm họa thiên nhiên hơn trong quá khứ bởi vì sự thay đổi khí hậu và sự ấm lên toàn cầu. Quan điểm của bạn Nobita là mặc dù ngày nay công nghệ hiện đại và có kiến thức về thảm họa thiên nhiên, nhưng nhiều người vẫn trở thành nạn nhân của các thảm họa thiên nhiên là bởi vì chúng ta không sẵn sàng đối phó với chúng. Và cô không đồng ý với quan điểm của bạn Peter và bạn Linh. Quan điểm của bạn Peter là ngày nay không có nhiều thảm họa thiên nhiên hơn trong quá khứ. Chúng ta nghĩ rằng ngày nay có nhiều thảm họa thiên nhiên hơn là bởi vì các thảm họa thiên nhiên được báo cáo thường xuyên ở trên tin tức nên chúng ta nghe thấy nhiều nên tưởng là nhiều hơn. Còn quan điểm của bạn Linh là bạn Linh nói rằng là không ai biết là các cái thảm họa thiên nhiên sẽ xảy ra ở đâu và khi nào. Cô không đồng ý với cái quan điểm này bởi vì ngày nay với công nghệ hiện đại thì chúng ta hoàn toàn có thể
biết trước được thảm họa thiên nhiên sẽ xảy ra ở đâu và khi nào. Tuy nhiên chúng ta chỉ có thể giảm sự thiệt hại về tính mạng, còn sự thiệt hại về tài sản thì chúng ta vẫn chưa thể đối phó được. 3. Answer the two questions. Express your views and write them down below. Trả lời 2 câu hỏi, diễn tả quan điểm của bạn và viết chúng xuống bên dưới. Chúng ta cũng trả lời 2 câu hỏi ở phần 1. Sau đây là câu trả lời của cô. I think there are more natural disasters now than there were in the past as a result of climate change and global warming. Although we are prepared to deal with natural disasters to reduce loss of life, we can't avoid damage to property as many buildings were destroyed after an earthquake or party fields were flooded. Tôi nghĩ rằng ngày nay có nhiều thảm họa thiên nhiên hơn trong quá khứ vì sự thay đổi khí hậu và sự ấm lên toàn cầu. Mặc dù chúng ta chuẩn bị để đối phó với các thảm họa thiên nhiên để giảm sự thiệt hại về tính mạng, chúng ta không thể tránh khỏi sự thiệt hại về tài sản như nhiều tòa nhà bị phá hủy sau trận động đất hoặc nhiều cánh đồng bị ngập lụt. 4. Working pairs now compare your views with a partner. Do you share the same views? Làm việc theo các cặp. Bây giờ so sánh các quan điểm của bạn với một người bạn. Các bạn có cùng chung những quan điểm không?